Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh bán hàng trực tuyến săn hàng rẻ.net. Hôm nay shop săn hàng rẻ xin giới thiệu với khách hàng một mã máy xay mini Mix & Go của Panasonic nha. Sản phẩm này có công suất là 450W nên chúng ta có thể xay nhồi đá được luôn. Sản phẩm được thiết kế hai cái bình mang đi. Đó, một cái bình chúng ta là để nắp đậy tròn để dễ dàng cất trong tủ lạnh, và một cái bình là thiết kế như cái ống hút luôn. Đây là chân đế xay. Đó. Sản phẩm rất là nhỏ gọn, chuyên để xay sinh tố nha. Hàng rất là đẹp và có sẵn hai khối. Riêng về cái máy xay Panasonic thì chúng đã nổi tiếng với cái lưỡi xay vừa bền vừa sắc nhọn, nên chúng ta yên tâm trong cái quá trình sử dụng. Thực phẩm luôn luôn được xay nhuyễn bất chấp nha. Hàng chuẩn chính hãng, hàng có sẵn tại web săn hàng rẻ.net. Sản phẩm chuẩn chính hãng bảo hành 12 tháng ạ. Hàng có sẵn tại web săn hàng rẻ.net. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.